Hello. What the nghĩa chứ. Là bên cạnh cô là Cái miều quán mình ăn tao sợ thương à? Anh nhớ hiểu quán nó Bay bông, sẽ có ăn không? Khơi xử lý ở đây là ta vô ta vậy.
ăn đến đây không bạn thôi bạn phơi muối mấy đặt phơi con này phơi muối cuốn pì ok hay chờ phơi muối